Xin kính chào các bạn. Lần trước chúng ta đã học hết đoạn 3 của chú Lăng Nghiêm ở trong đệ Nhất Hội. Bây giờ chúng ta sẽ qua đến đoạn thứ tư. Đoạn thứ tư này thì ngắn nên chúng ta dễ học. Chúng ta để ý có những chữ tô màu đỏ. Chữ A có dấu gạch ngang trên đầu, chúng ta sẽ đọc kéo dài hơn. Chữ A không có dấu gạch ngang trên đầu. Ví dụ như kulāya, kulāya. Và cái chữ N có dấu nặng, chúng ta phải đọc âm từ trong cuống họng chúng ta đọc ra. Mani, mani, mani. Bây giờ chúng ta ráp lại. Namo padma-kulāya. Namo padma-kulāya. Namo padma-kulāya. Namo vajra-kulāya. Namo vajra-kulāya. Namo vajra-kulāya. Namo mani-kulāya. Namo mani-kulāya. Namo mani-kulāya. Namo gaja-kulāya. Namo gaja-kulāya. Namo gaja-kulāya. Namo padma-kulāya. Namo vajra-kulāya. Namo mani-kulāya. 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 Namo gaja-kulāya. Đó. Thì các bạn thấy cái đoạn này rất là dễ, cho nên chúng ta ráng học cho mau thuộc, rồi chúng ta sẽ qua đến đoạn kế tiếp, tức là đoạn 5. Chúc các bạn học mau thuộc đoạn này và xin thân ái kính chào các bạn.